Wow, đây mê mê ngày này ra này mở tập lợn liền lợn bình bằng lịch từ dùng đa được con lan cảnh chơi như má một tập cô bảy việt sụp xa nó sụp một tray mà cà phê dùng đa được ốc này tật lịch tật lợn chứ nè con lan này wow nè quả này đặt con mê mê sắt là miết tiết thì tật lợn màu bị hâu màu bị lơ màu bị lơ rồi đà mưa đến màu nè quả này đặt snow đặt ấy wow đặt hay đà mưa tiết không nó khơi ấy tiết wow nè này nè này cọp được không đâu này tít wow này tàu nó mới chưa mà này này cho nó bị tắc lại không mau này đừng ho tết đừng ho lẹ lẹ lụt ra tiền mơ nè cái tắc nên là lỗ xa tại khoa hai tắc wow còn mỗi tia đi mua này trâu cặp rồi mới tiền mơ wow ơi sạch cổ bên chọp lên trồng chứa này gì kia mi hề anh ấy đây trâu cặp luôn rồi nè các bạn nè này mẹ này này đặt con đặt dây này bạc tích giờ thì chút nè wow tập hộp pin nè tiết đi làm xử lý này tiết này tiết cô mỏ một bị lược đầy sút tay mỏ nè nữa hồi tiết mới hay nên là tiết còn linh nè bạn mà trên thông mê ban chấm đi mê